Xin chào các bạn, mình là Chan đây. Mình sẽ vẽ về cuộc đời của mình trong video ngày hôm nay. Ngày xưa, có một em bé vô cùng lì lợm. Mặc dù ngày dự sanh đã qua mấy ngày rồi, mà em bé này cứ ở lì hoài trong bụng mẹ không có chịu ra. Bác sĩ đành bó tay kêu ba mẹ cô bé cuốn gối về nhà. Đến vài ngày sau thì mẹ em bé cảm thấy không ổn, nên ba em bé tức tốc đèo mẹ đi lên bệnh viện. Lên tới nơi thì bác sĩ bảo, vô mổ luôn. Thế là mình ra đời từ đó, ngày 29 tháng 12, 1992. Tên của mình là Trần Bảo Trân, không có gì đặc biệt đúng không? Đến mãi sau này thì mình mới biết là ba mình đã đặt tên cho hai chị em mình ngay từ trước khi hai đứa sinh ra đời lần cơ. Mình tên Trân và em của mình tên Châu, gộp lại sẽ thành chị em Trân Châu. Mà bây giờ bạn mình vẫn gọi là trà sữa Trân Châu. Ký ức hồi cấp 1 của mình cũng không có gì đặc biệt, chỉ có một sự kiện lớn duy nhất, đó là việc mình bị cận. Hồi bé, mình rất là thích đọc truyện, sách báo, các thể loại. Mình đọc hết. Mẹ mình kể là đi đâu mà quăng cho mình cuốn sách là mình sẽ ngoan ngoãn ngồi đọc cho tới lúc về thì thôi. Mà cũng bởi vì quá ghiền nên mẹ mình sợ mình bỏ bê việc học. Xong mang truyện của mình đi giấu. Mà càng giấu thì mình càng ghiền. Mình lén mẹ đọc trong bóng tối nè, rồi lên giường trùm chăn soi đèn đọc các kiểu nè. Và thế là mình đã bị cận từ đấy. Rồi thời gian cứ trôi, cũng đến lúc mình phải tốt nghiệp cấp 2. Đây cũng là lần đầu tiên mình cảm thấy được áp lực của chuyện học hành. Ở quê mình có hai trường cấp 3, mình gọi là trường A và trường B đi. Trường A thì phải thi đầu vào, không đậu thì sẽ vào trường B. Bản thân mình thì mình tự nhận luôn, mình ham chơi hơn là ham học. Đến bây giờ cũng vậy. Mà hồi cấp 2 mình còn đi chơi dữ dằn nữa, mê chơi audition. Những lúc đi học thêm mình toàn cúp học đi chơi thôi. Mẹ mình thì cứ nghĩ mình đi học, nhưng thực tế là mình toàn trốn học đi chơi thôi. Chuyện này đến bây giờ mẹ mình cũng không có biết đâu. Quay lại chuyện thi đầu vào cấp 3, thì lúc đó do cấp 2 toàn cúp học đi chơi, có học hành gì đâu. Thế là sợ lắm luôn. Kiểu mình mà vào trường B chắc mẹ mình đánh mình chết. Rồi bà con họ hàng sẽ nhìn mình như thế nào? Thế là mình dẹp hết game, tập trung học hành cao độ. Mỗi ngày trừ lúc ăn cơm 3 bữa thì mình ngồi học liên tu tì từ lúc sáng đến tối luôn. Có lúc đi học thêm không giải được bài toán đơn giản, cái bị thầy chửi. Xong lúc đạp xe về nhà, nhục quá nhục, vừa đạp vừa khóc luôn. Dù mình khóc nhưng trong lòng mình nghĩ là được, thầy chờ đi, coi em thi đậu trường A cho thầy biết. Và mình đậu trường A thật. Rồi mình lên thành phố học đại học, xong tốt nghiệp đại học. Khi mà sắp tốt nghiệp thì mình được một công ty gọi điện mời đi phỏng vấn. Công ty này thì ở gần quê của mình nên mẹ mình vô cùng ủng hộ việc mình trở về quê làm việc. Mình đã trăn trở rất nhiều nhưng mình vẫn quyết định gói ghém hành lý đi về. Năm đầu tiên đi làm hóa ra lại là ác mộng với mình. Cơn ác mộng mang tên thị phi công sở. Những câu nói có phần ngô nghê của mình đã được nhào nặn và truyền đến tai sếp lớn một cách có chọn lọc. Rồi bao lần mình chứng kiến cảnh người Việt bị chính người Việt đối xử bất công chỉ để thể hiện lấy lòng với sếp. Nhiều khi chính mình là trở thành công cụ cho các chị lớn để thể hiện với sếp nữa. Có nhiều lần đi làm về mà mình cũng không chịu nổi, mình phải chui vào phòng rồi khóc một hồi lâu mới giải tỏa được. Khoảng thời gian này mình stress vô cùng, cảm giác như một quả bóng chỉ chực chờ nổ tung. Nếu không có em gái mình, chắc mình cũng không chịu nổi. Và khi em gái mình phải đi lên thành phố học đại học, cũng là lúc mình quyết định phải thay đổi. Mình đã từng là một người rất để ý ánh mắt của người khác, nên đối với mình, quyết định nghỉ việc công ty đầu tiên chỉ sau 1 năm làm việc là một việc cần rất nhiều dũng khí. Lỡ công ty tiếp theo còn tệ hơn thì sao? Mình vẽ ra rất là nhiều viễn cảnh tồi tệ trong đầu, nhưng cuối cùng mình vẫn quyết định thay đổi. Và thật là may mắn, ở công ty mới này mọi người đều rất là hòa đồng, vui vẻ. Nhờ công ty này mà mình đã thấy lại được niềm vui của việc đi làm. Nhưng bữa tiệc nào rồi thì cũng có lúc tàn. Do có sự thay đổi trong tổ chức, cho nên team của mình bị giải tán. Mình và một bạn nữa được sếp hứa đưa sang Nhật làm việc. Nhưng mà vì sếp không giữ lời, cho nên mình bất mãn và xin nghỉ. Lúc đó nghỉ việc là do tự ái thôi, chứ thực ra mình chưa có công việc mới. Nhưng mà lúc đó mình chảnh lắm. Mình nghĩ là cỡ mình đi xin việc thiếu gì chỗ nhận. Nhưng không, mình đã lầm. Và mình đã thất nghiệp đến 2 tháng. Việc mình thất nghiệp này mình cũng giấu nhẹm với gia đình luôn. Chỉ có em gái của mình là biết thôi.
Mình còn nhớ như in lúc mà mẹ mình đi lên thành phố đi khám bệnh và mình phải làm bộ, dậy sớm, ăn bận rồi giả bộ ra đường đi làm. Sau khi mẹ đi thì mình lại len lén đi về phòng. Và rồi mình đến với công việc hiện tại. Bây giờ mình đang làm việc trong mảng bảo mật thông tin trong một tập đoàn đa quốc gia. Khi đến với công ty này, mình đã có thâm niên nhảy việc khá và cũng đã tìm hiểu kỹ càng trước khi đi phỏng vấn, nên mình đã không còn bị vỡ mộng nữa. Sau nhiều chuyện xảy ra, mình đã quen dần với ánh mắt người khác và mình nhận ra rằng bất kể mình làm gì đi chăng nữa cũng sẽ có người vui và không vui, nên mình lại lựa chọn để cho mình vui. Mình không còn là Trang cố học sống chết để vào trường cấp 3 để làm cho ba mẹ hài lòng. Cũng không phải Trang lo sợ mọi người sẽ nói ra nói vào khi mình nghỉ việc công ty đầu tiên nữa. Càng không phải Trang giấu nhiệm việc thất nghiệp như một việc gì đáng xấu hổ. Nhưng mình biết ơn tất cả những Trang trong quá khứ đó, bởi vì đã làm nên một Trang bây giờ. Mình tin rằng cuộc sống là một chuỗi những sự lựa chọn, không có đâu là đúng, đâu là sai, chỉ có hành động của mình mới định hình cho sự lựa chọn đó, và thời gian sẽ là câu trả lời duy nhất. Như là Trang lúc mà thất nghiệp, không công ty nào thèm sẽ không bao giờ mường tượng ra một Trang bây giờ đang làm việc ở Nhật và quay clip YouTube như thế này. Tương lai cũng không biết điều gì đang chờ đợi Trang phía trước, nhưng Trang biết rằng dù có chuyện gì xảy ra đi chăng nữa, cũng sẽ luôn có những người bạn ủng hộ Trang hết mình. Cảm ơn mẹ, người đã luôn ủng hộ con. Cảm ơn các anh chị bạn bè đã dành thời gian quý báu xem video giữa tệ của Trân. Và cảm ơn Châu Be, người luôn bên Trang, cho Trang những lời khuyên làm video quý báu. Người em tuyệt vời nhất. Cảm ơn rất nhiều. Mọi người đã coi đến đây rồi, thì thôi cho Trang thêm 1 phút nữa để Trang quảng cáo nhé. Hiện tại thì Trang mới bắt đầu làm kênh YouTube, thì cũng chưa có nhiều video đâu, và nói thiệt thì chất lượng cũng còn tệ lắm. Nhưng mà Trang sẽ cố gắng làm ra những video chất lượng tốt hơn nữa. Thì các video này chủ yếu là về cuộc sống của Trang ở Nhật và những trải nghiệm mà Trang đã trải qua. Cho nên nếu mọi người có hứng thú và muốn xem trưởng thành của Trang thì hãy đăng ký kênh để có thể theo dõi những video mới nhất từ Trang nhé. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Hẹn gặp lại ở video tiếp theo nha.